Thưa quý vị, chúng tôi muốn nói đến một nữ ca sĩ. Cách đây hơn 10 năm, cô đã đến đây và trình diễn với chúng ta. Và năm nay cô trở lại, cũng như 10 năm trước, khi cô trình diễn thời tiết cũng lạnh như thế này. Xin cho chúng tôi một tràng pháo tay thật lớn và thật dài để đón chào sự trình bày của nữ ca sĩ Diễm Sương. Cảm ơn chú rất là nhiều. Cho phép Sương được gửi lời chào rất là yêu thương nhất đến với tất cả quý khán giả tại New Orleans. Trời lạnh quá hay sao mà Sương thấy quý vị không có ngồi trong hàng ghế khán giả. Nhưng mà quý vị ơi, không cần biết là quý vị đang ở chỗ nào, miễn sao quý vị nghe được Sương nói và quý vị có thể thưởng thức được những món ăn rất là ngon của giáo xứ. À, đúng là lạnh thiệt luôn. Sương thấy là mấy anh ở đằng sau thì là mang áo ấm. Rồi quý vị ngồi dưới kia thì Sương cũng xin lỗi quý vị rất là nhiều nha, bởi vì thời tiết nó quá lạnh mà quý vị lại ngồi ngoài trời để mà nghe ca nhạc. Nhưng mà quý vị thấy không, đấy, Sương vẫn là mặc áo dài, mặc dù lạnh nhưng mà Sương nghĩ rằng khi Sương đứng lên trên đây, khi Sương được gặp gỡ tất cả quý vị trong những ngày đầu năm như thế này và cùng với một cái không khí mà nó đầy hào hứng, thì gió ơi, lạnh ơi, Sương không còn biết đến nữa. Chỉ biết rằng chúc cho tất cả quý vị ở New Orleans, năm mới, năm 2019, thật nhiều sức khỏe, thật nhiều may mắn và thật là hạnh phúc, được không ạ? Bây giờ là chúng ta phải nhảy đi ha. Chúng ta nhảy để cho quên đi cái lạnh nha. Một ca khúc cực kỳ dễ thương luôn và Sương nghĩ rằng rất là hợp trong cái bầu không khí đầy yêu thương như thế này. Một liên khúc được mang tên Vị ngọt đôi môi và tình đẹp như mơ. Các anh chị em cha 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 nha. Yeah! Woo! Làm sao biết ai luôn chân thành, trong tình yêu làm sao biết ai hay lừa dối. Xin hãy cứ yêu đừng đem bối rối, trái tim tự tìm ra lối bước qua gian dối. Người ơi, anh nhìn em cười tươi trong đôi mắt em. Điên dài ôi chiếc hôn đầu giữa hơi thở đến bé ngây ngô đất say vì ngọt đôi môi cho dù mai vẫn đậm sóng rời trái tim này cũng chỉ một người dù phải chịu chờ luôn muốn nghĩ kia vẫn kia một mình quý vị thôi. Từ đâu mà tình yêu vội vã chiếm tim ta, một lần vừa qua mà đêm đêm hình bóng mãi bên ta. Lời nào dịu em người đưa ta vào những giấc mơ xa, lòng thầm bảo nhau rằng diễn ta gặp gỡ trong kiếp nào. Một
lần hẹn trước có phải là một ước về sau cách mặt nhau chỉ là ngày tháng hư hao vui xuân là bao chẳng đợi thời gian vụt tới rồi mai đấy chắc ta rơi bỏ có quên lại còn anh tình đẹp tình mơ là tình còn chờ ai để con tim vàng võ suốt đêm dài tình đừng nhạt phai tình ơi xin tình chớ thêm u hoài tình đừng nhạt phai tình ơi xin chớ thêm u hoài tình đừng nhạt phai tình ơi xin tình chớ thêm u hoài mà gió nó không còn xi nhê gì nữa hết. Em chỉ nghe band đánh mà em phải nói rằng là lặn bao nhiêu em còn không biết nữa luôn.